Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem chi tiết về cái sự kiện hoán đổi sĩ quan và những cái điều kiện cần để chúng ta có thể tham gia được cái sự kiện này nhé. Và cái sự kiện này sẽ xuất hiện ở trong các máy chủ của các bạn cỡ chỉ một tuần nữa thôi. Và khi chúng ta nhận được cái thông tin về sự kiện gỏi cá phát tài là nó sẽ có thêm cái sự kiện là hoán đổi sĩ quan. Cái biểu tượng nó nằm ngay đây. Đấy chính là cái này. Giao diện này thì mình đã giới thiệu cho các bạn ở trong cái phần demo xem trước cách đây khoảng hơn một tuần rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng trải nghiệm nó. Thì cái giao diện này nó cũng không khác gì trong cái video clip mà mình cung cấp từ trước. Chỉ có điều là ở trong cái sự thay đổi lần này, nhà phát hành có thay đổi số lượng vé mà các bạn có thể kiếm được. Ok. Rồi chúng ta cũng có hai cái mục là hoán đổi các sĩ quan bình thường và hoán đổi các sĩ quan quầy rượu. Các bạn lưu ý đây là hoán đổi sĩ quan chứ không phải reset. Không phải cài đặt lại sĩ quan đâu nha. Hoán đổi sĩ quan là chúng ta sẽ chọn một sĩ quan gốc. Ví dụ như là mình không thích chơi anh chàng chú gấu này chẳng hạn, mình chọn chú gấu này và mình sẽ hoán đổi cho một cái sĩ quan khác ở đầu này. Đó. Ví dụ như là mình sẽ hoán đổi nó sang sĩ quan này là sĩ quan mới nhất chẳng hạn. Thì các bạn sẽ thấy là cái lượng tượng vàng mà mình sẽ sử dụng là được thống kê ở đây và lượng bên này. Đấy. Thì chúng ta nhìn thấy là hai cái mũi tên đổi hai chiều, có nghĩa rằng bạn sẽ trao đổi cái sĩ quan, trao đổi cái kỹ năng của cái sĩ quan bên trái cho sĩ quan bên phải, và cấp độ level cũng sẽ trao đổi cho sĩ quan, hai sĩ quan này nó cũng sẽ trao đổi lẫn nhau. Các bạn có thể bấm vào nút preview để chúng ta xem trước. Thì ở đây là gì? Sau khi mà chúng ta nhấn hoán đổi sĩ quan thì toàn bộ là level về cấp độ của sĩ quan này và cấp độ của các kỹ năng nó sẽ được chuyển sang cho sĩ quan tiếp theo. Và ngược lại là những cái cấp độ kỹ năng và cấp độ level của cái sĩ quan bên tay phải sẽ được chuyển sang cho bên tay trái. Ok. Như vậy là mình sẽ thử cho các bạn xem với một cái sĩ quan mà mình đã có cơ hội gần như là thức tỉnh, gần có học tập kỹ năng chẳng hạn, để mình sẽ nhìn thấy minh họa cho các bạn xem. Rất tiếc là ở đây mình chưa có cái sĩ quan nào mà học dở dang cái kỹ năng cả. Rồi mình sẽ chọn cái ở đây, đúng rồi, minh họa cho các bạn là sĩ quan máy bay này, sĩ quan đây, sĩ quan hải quân này. Đấy, như vậy là các bạn hoàn toàn có thể chuyển đổi từ một đơn vị, một sĩ quan của mặt đất sang sĩ quan của không quân và ngược lại. Chúng ta hoàn toàn có thể chuyển đổi được lẫn nhau. Swap preview. Thì các bạn nhìn này, trước khi mà mình hoán đổi sĩ quan thì cái anh chàng ngọn lửa dâng cao này đang có kỹ năng là 2 level này, 4 level. Đó. Và bên này là thức tỉnh rồi. Khi mà chúng ta nhấn swap sĩ quan thì nó sẽ đổi là những cái kỹ năng đó sẽ được đẩy sang cho chú gấu sứ giả hòa bình. Đấy, 2, 4. Và còn lại là những cái kỹ năng level 5 sẽ được đẩy sang cho anh chàng của chúng ta. Được chưa? Ở tương tự như vậy thì mình sẽ minh họa cho các bạn ở cái phần sĩ quan của quầy rượu cũng vậy thôi. Ví dụ như anh chàng thần kiếm này là mình đang muốn bỏ anh chàng này đi và nâng cấp một cái sĩ quan mới. Ví dụ ở đây mình sẽ chọn sĩ quan của cô nàng này là một sĩ quan dành cho không quân. Đó. Thì chúng ta sẽ thấy là tổng lượng cái tượng vàng mà của anh chàng thần kiếm đang có là 110 tượng vàng. Đấy, và sẽ được đẩy sang cho cô nàng là mũi tên thần thánh này. Đấy, mũi tên thần thánh đẩy sang bên này. Thì những cái kỹ năng của anh chàng mũi tên thần kiếm sẽ được đẩy sang bên này. Đó là 3, 2, 3, 3. Đó. Và như các bạn đang được nhìn thấy đây là mình sẽ tiêu tốn cái số lượng phiếu đổi là 115. 115 cái phiếu đổi này. Thì cái phiếu đổi này các bạn hoàn toàn có thể mua được bằng vàng. Tối đa là chúng ta có thể mua được 100 cái phiếu bằng vàng. Ok. Sau đó thì chúng ta cần thêm thì các bạn sẽ cần phải mua thêm các gói hàng. Đấy, 3 cái gói hàng đây. Đây là cái gói thứ nhất, chúng ta mua theo cái tiến trình mở khóa. Cứ mỗi một lần mà mua mở khóa nó sẽ mở khóa cho chúng ta cái vé này. Đó. Cái gói thứ hai là cái gói đây. Đó. Gói này thì mình cũng không biết là nó sẽ mở khóa các cấp độ tiếp theo của cái gói hàng này là 999 kim cương nó sẽ được bao nhiêu vé. 1999 kim cương sẽ tương ứng với bao nhiêu vé. Nhưng cái gói này là gói cấp độ. Chúng ta mua nó sẽ mở ra những cái gói cấp độ sâu hơn, cao hơn với chi phí cao hơn nữa. Và số lượng vé chúng ta nhận được cũng nhiều hơn. Đó. Và gói cuối cùng là gói này. Đó. Cái gói này thì nó đơn giản hơn là các bạn chỉ cần tiêu tốn 499 kim cương là chúng ta sẽ nhận được 55 vé nữa. Đó. Ngoài ra chúng ta cũng nhận được thêm các thùng hàng này nữa.
Ok. Đấy. Rồi còn chi phí mở khóa là dựa vào cái số tượng vàng của hai sĩ quan này đang có này. Ví dụ như anh chàng thần kiếm của mình đang có 110 cái tượng sĩ quan và muốn đổi sang cô làng mũi tên thần thánh, thì theo cái công thức ở trong này chúng ta sẽ yêu cầu được tốn là 10 cái vé mặc định ban đầu. Ở đây là base code, tức là vé mặc định ban đầu, sau đó cộng với 100% cái sự khác nhau của cái thần tượng, của cái phần tượng nhá, là và thêm chi phí mở khóa của cái sĩ quan. Ví dụ như mình chưa sở hữu được cô nàng này thì các bạn sẽ cần phải có thêm 10 tượng vàng nữa để mở khóa. Như vậy là theo cái công thức tính toán thì mình sẽ cần là 110 tượng vàng. Đấy. Đúng không? 110 tượng vàng ban đầu cộng với lại cái vé, cái chi phí gốc ban đầu mở khóa là 5 nữa, tổng cộng là mình sẽ cần tốn là 115 vé. Đấy. Tức là số lượng tượng càng nhiều thì chúng ta sẽ cần tốn càng nhiều. Ở đây thì mình sẽ thử với cô làng Lữ Thần Tự Do mà mình đang có số vé là 210, như vậy là chênh lệch cái tượng là 100. Đấy, thì chúng ta sẽ thấy là nó sẽ giảm đi 100 cộng với 5 vé mặc định ban đầu là 105. Đó. Tức là cái số lượng tượng vàng chênh lệch giữa hai sĩ quan càng nhiều thì chúng ta sẽ tốn càng nhiều vé. Số lượng chênh lệch tượng vàng giữa hai sĩ quan càng thấp thì chúng ta sẽ càng tốn ít vé các bạn nhé. Ví dụ như là hết rồi. Đây, ví dụ như là mình tính cô nàng này đi chẳng hạn. Đây là 20 này và mình sẽ đổi giữa cô nàng này là 10 này. Đấy, thì một bên là 10 và một bên là 20 thì sự chênh lệch của nó là 10 cộng với 5 cái vé mặc định ban đầu là chi phí ban đầu là tổng là 15. Ok, đấy như vậy thôi. Đấy, thì tương tự như vậy đối với cái phần sĩ quan ở bình thường thì cũng vậy, chúng ta cũng tính toán dựa trên cái sự chênh lệch. Đó, dựa trên cái sự chênh lệch để tính ra cái số vé. Ok. Ví dụ đây là 720 này, ta sẽ thấy này, là mình sẽ cần là 149 vé để chuyển toàn bộ một cái sĩ quan được đánh thức sang một sĩ quan chưa có gì. Đó. Thì cái này là đối với cái sĩ quan bình thường thì mình chỉ cần tốn 20% cái số lượng chênh lệch thôi, 20% nhân 720 mà. Đấy, thì các bạn tính ra nó sẽ khá là rẻ. Và đối với những cái phần tướng bình thường thì chúng ta sẽ tiêu tốn là mình sẽ có được 2 lượt chuyển đổi, và quầy rượu thì mình sẽ tốn là mình sẽ cần là 1 lượt chuyển đổi. Ok. Đấy, như ở đây là mình sẽ mua vé với giá là 1.000 một vé, 1.000 vàng một vé, khá là tuyệt vời chứ nhỉ. Ok. Rồi thì với cái phần chuyển đổi như thế này thì mình sẽ có một cái lời khuyên dành cho tất cả các bạn, đó là chúng ta nên ưu tiên số lượng vé có được, cái vé này dành cho chuyển đổi các sĩ quan của quầy rượu, và chúng ta nên ưu tiên chuyển đổi các sĩ quan có thế hệ thấp nhất sang những sĩ quan có thế hệ cao nhất. Ví dụ các bạn nên ưu tiên lựa chọn cô nàng mũi tên thần thánh nếu như chúng ta chơi không quân và dự định để chơi không quân, thì cái cô nàng này là một trong số những sĩ quan rất xứng đáng để các bạn chuyển đổi nó sang sĩ quan không quân, được chưa? Hoặc là chúng ta có thể lựa chọn cô nàng hắc quản gia này, cũng là một trong số những sĩ quan rất tuyệt vời. Bởi vì với những người chơi mà là pháo binh là chính thì các bạn đã có nữ thần tự do rồi, thì chúng ta chỉ việc đổi anh chàng thần kiếm quốc gia đó sang cái cô nàng này. Và cái thứ ba, nếu như chúng ta muốn là chơi các hệ xe tăng thì chúng ta cũng có thể cân nhắc anh chàng Wing of Wanderlust này là ok. Còn mình không khuyến nghị các bạn đổi sang sĩ quan của hải quân, vì cô nàng này đã xuất hiện khá lâu rồi, và chúng ta sẽ chờ xem trong tương lai các sĩ quan quầy rượu dành cho hải quân sẽ có những ai, thay vì là chúng ta lựa chọn cô nàng này, nó không xứng đáng lắm. Ok. Còn cuối cùng thì các bạn hoàn toàn có thể lựa chọn anh chàng hắc sắc này để đầu tư cho lực lượng không quân của mình, và dĩ nhiên mình vẫn ưu tiên cô nàng này hơn. Còn đối với những cái sĩ quan của bình thường, tướng thường, thì chúng ta cũng tương tự như vậy, ưu tiên chuyển đổi từ các đơn vị sĩ quan mặt đất sang những sĩ quan của không quân. Ví dụ như cô nàng này là những cô nàng miễn phí. Đấy, 1, 2, 3, 4. 4 anh chàng này chúng ta hoàn toàn có thể lấy được từ cái sự kiện hàng ngày
làm nhiệm vụ hàng ngày là mình có thể lấy được tượng vàng của các sĩ quan này và mình sẽ nâng cấp level, nâng cấp kỹ năng cho nó về sau. Cho nên là mình hoàn toàn có thể lấy những cái sĩ quan này đó, để chuyển đổi sang những sĩ quan dành cho các đơn vị không quân hoặc là các đơn vị hải quân. Bởi vì đây là những cái lực lượng mới xuất hiện ở trong trò chơi game này và nó rất xứng đáng để các bạn có thể đầu tư vào cái hạm đội tàu chiến của mình hoặc là biệt đội không kích không quân của chúng ta. Thì đối với lực lượng tàu chiến thì chúng ta có thể cân nhắc với những sĩ quan mà dành chuyên cho các loại tàu, ví dụ như là cô làng này, nanh sóng dữ là sĩ quan dành riêng cho tàu tên lửa. Bởi vì suy cho cùng trò chơi này vẫn cần phải đẩy các căn cứ, đốt cháy các căn cứ, cô nàng này vẫn là một sự lựa chọn khá là tuyệt vời. Còn đối với lực lượng không quân, mình khuyến nghị các bạn có thể lựa chọn anh chàng này để chúng ta tự đổi. Đối với những người chơi mà chuyên về máy bay ném bom mà chúng ta không thích các cái đơn vị không quân, các đơn vị tiêm kích, thì các bạn có thể chọn cô nàng tiên binh bình minh là một trong số những sĩ quan khá tốt, hoặc là anh chàng mới xuất hiện mà ông chú Riemep mà chúng ta vừa có rất nhiều video clip kiểm thử rồi. Đấy ạ. Còn mình cũng không khuyến nghị các bạn chuyển đổi sang các sĩ quan của các đơn vị mặt đất. Đấy, bởi vì chúng ta cần phải có sự cân bằng giữa lực lượng không quân, hải quân và các lực lượng lục quân bên dưới nữa. Mà lực lượng lục quân bên dưới chúng ta đã dư thừa khá là nhiều rồi. Mình nên tiết kiệm cái điều đó. Ok. Bởi vì số lượng vé các bạn có cũng không nhiều đâu, cho nên chúng ta cần phải cân nhắc. Rồi, trên đây là toàn bộ những cái thông tin về cái sự kiện hoán đổi sĩ quan. Thì hy vọng là chúng ta đã có thể giải đáp được những cái câu hỏi ở trong đầu mình, trong thâm tâm của mình, và hy vọng là các bạn có thể tận dụng tốt cái sự kiện này để chúng ta có thể có thêm những cái sĩ quan mạnh mẽ đầu tư cho quân đội của mình. Và chúc các bạn may mắn. Và cuối cùng đừng quên để lại một nút like, share và subscribe channel của mình. Bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip tiếp theo. Goodbye.